Hi to all Vietnamese billiard players. I'm pleased to announce that we will visit Vietnam at THİNH KENT Billiard Club in Ho Chi Minh City. Don't miss this event. Hello Vietnamese player, I look forward to meeting you in September and discovering your beautiful country. See you soon. Rồi, chào mừng các bạn vừa xem video giới thiệu về XAVIER GRETILLAT, vận động viên bida hàng đầu thế giới, và ông sẽ đến THịnh Kent Club vào đầu tháng 9. Từ ngày 3 cho đến ngày 14 thì mong các bạn sẽ ghé qua và xem trực tiếp thần tượng của mình nha, và sẽ có những cái giải đấu lớn hấp dẫn giữa XAVIER và các tay cơ hàng đầu Việt Nam. Xin chào mọi người.